Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh tét nha. Bánh tét truyền thống với cách làm tốc hành luôn. Nhanh gọn lẹ mà dẻo ngon, ăn 3-4 ngày cũng không có bị hư. Với 2 loại nhân, đậu và chuối. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh tét ngon này luôn ha. Trước hết đó là mình ngâm ở đây 1,5 kg đậu xanh khô, các bạn vo cho sạch. Rồi cái mình để yên mình ngâm khoảng vài tiếng vậy đó. Hoặc là cứ ngâm qua đêm đi, rồi mình nấu cho nó nhanh mềm. Sau đó thì các bạn đem đi nấu. Lá dứa mình sẽ xay ra để một chút nữa mình ngâm nếp. Nếp này là mình có 2 phần, phần này là 3 kg nè, mình dùng nếp sáp nha. 3 kg này là mình làm cái loại nhân đậu xanh, màu xanh. Rồi các bạn sẽ cho cái nước lá dứa mình có xay thêm với một ít lá bồ ngót nữa đó, để cho cái màu nó đậm và nó đẹp hơn. Còn các bạn không có thì dùng lá dứa không. Các bạn sẽ ngâm trừ hao cho nó hơi nhiều một chút. Cái phần nếp thì vo cho sạch, rồi mình hãy ngâm xong là mình dùng luôn chứ không có xả lại. Thì cứ để yên ở đây mình ngâm từ 4 cho đến 8 tiếng đồng hồ. Ngâm xong là cái phần nước màu xanh này nó sẽ rút hết vào trong phần nếp. 2 kg nếp sáp luôn ha. Đây là mình làm cái nhân chuối thì cũng vo cho sạch, rồi cái để nước hơi nhiều mình cũng ngâm luôn. Lột chuối trước một cái, chuối xiêm chín càng mùi thì càng ngon. Lột xong các bạn cho vào bên cái thau. Phần này là mình dùng 2 nải chuối thì mình gói ra khoảng 9 đến 10 cái đòn bánh tét chuối, tùy lớn hay nhỏ. Chuối lột xong thì các bạn sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường để mình ướp chuối. Thêm chút xíu muối cho nó đậm đà nè. Để tạo cái màu đỏ thì các bạn cho thêm 1 ly rượu trắng. Xóc đều lên, 1 ly nhỏ nhỏ thôi ha. Rồi cái mình để yên mình ốp vài tiếng hoặc là qua đêm trong tủ lạnh. Thịt ba rọi thì mình có ở đây 1 kg. Các bạn sẽ xắt ra cái dây dài dài vậy nè. Cái chiều dài nó sẽ bằng cái phần nhân Các bạn cứ chia ra. Có thể bỏ da hoặc là mình chừa da cũng được hết Mình sẽ ướp vào trong đây hành tím và tỏi đã băm ra. Thêm vào đây 1 muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, một ít tiêu xay nữa nha, cho nó thơm. Cái phần thịt các bạn ướp là mình ăn nó vừa ăn luôn Mỗi một cái nguyên liệu mình làm nó sẽ vừa ăn hết. Rồi mình xào nhân cũng vừa ăn luôn, nó mới đều. Rồi cứ để yên ở đây vài tiếng. Nhân đậu xanh đã nấu cho nó chín rồi thì bây giờ các bạn sẽ tán nó ra nè. Để cho nó mịn thì mình làm cái xào nhân lên bánh nó mới ngon nha. Cho dầu vào chảo cái hành tím, mình phi thơm lên. Ở đây là 4 củ hành tím nè, băm ra sẵn. Hành tím nó dậy mùi thì các bạn hãy cho cái phần đậu xanh đã nấu chín vô. Đậu xanh thì các bạn nấu cho nó hơi khô khô một chút, để mình sên nhân nó sẽ nhanh. Còn nấu nhão thì sên cái bước này nó hơi lâu một chút nè. Rồi sẽ cho vào trong đây một ít muối. Thêm 1 muỗng đường nữa đi. Còn các bạn không thích ngọt thì mình cho một chút muối thôi nha. Có đường vô thì nó đậm đà hơn. Theo mình làm cái bánh kiểu miền Tây là phải có cái vị ngọt ngọt mặn mặn nó mới ngon. Rồi bắt cái chảo lên, mình sẽ cho hết phần thịt ba rọi mình đã ướp nè, cho lên trên chảo, mình áp chảo để lửa lớn cho miếng thịt nó săn thơm lên. Thịt này đã ướp sẵn rồi đó, nên là các bạn chỉ cần xào cho nó săn, không có cần phải cho thêm gia vị gì hết, cũng không có cho thêm dầu ăn đâu nha. Tại vì ở đây là thịt ba rọi nó sẽ tôm mỡ ra đó. Cứ xào lửa lớn cho nó săn thơm. Còn thích mà miếng thịt nó rịu hơn thì các bạn có thể cho chút xíu nước dừa tươi vô, mình rim chút khoảng 10 phút. Trứng vịt muối, trứng này là mình ngâm mình có video chia sẻ rồi. Trứng muối ngâm bằng nước muối Bảo Hòa. Tách ra mình sẽ lấy cái lòng đỏ, còn cái lòng trắng này các bạn có thể chưng thịt ăn là chiên trứng kết hợp cũng ngon. 22 cái lòng đỏ trứng muối mình dùng hết luôn. Quay trở lại phần nếp mình ngâm được 4 tiếng nè. Bây giờ các bạn thấy hạt nếp nó nở nhiều lắm rồi ha. Cái nước màu xanh này lúc này nó cũng nhạt lắm rồi, nó rút hết cái phần màu vào trong hạt nếp luôn rồi.
Rút xong thì mình để cho nó ráo nước. Đối với cái nhân chuối thì mình có 200g đậu đen ngâm nở mềm qua đêm rồi cái nấu chín. 1 lít nước cốt dừa mình sẽ cho vô để mình xào cùng với cái phần nếp đậu đen trước ha. 1 muỗng canh muối. Xào đều lên. Rồi cho hết phần nếp đã rút ráo nước vô. Tỷ lệ mình dùng là 2 kg nếp và 1 lít nước cốt dừa. Các bạn xào ở lửa vừa thôi để cho hạt nếp nó rút nước cốt dừa từ từ. Cái bánh này á, cái bước xào này á, là giúp cho khi mà mình nấu nó rút ngắn thời gian. Hạt nếp nó nở bung bung ra sẵn đó, thì nó nhanh chín lắm. Còn không có cái bước xào này thì các bạn phải nấu bánh 10 tiếng. Mình cho tiếp phần đậu đen đã nấu chín vô luôn. Rồi cũng đảo đều lên. Xào lên cho nó đều một cái là được rồi nha. Tại vì phần nếp này nó rút hết nước cốt dừa nè. Không cần phải xào kỹ quá đâu. Xào kỹ quá nó cũng nát đó. Thêm vào đây 100g đường. Nếu các bạn thích ít ngọt thì giảm lại. 2 kg nếp mình dùng 100g đường là nó cũng vừa, nó không bị quá ngọt đâu. Đảo đều một cái là tắt bếp. Tiếp theo là 1,5 lít nước cốt dừa mình để xào cái phần nếp màu xanh lá dứa. 2 muỗng canh muối. Cũng đảo đều lên cái nha, tại nước cốt này mình để tủ lạnh đó nên nó hơi đông. Khi nước cốt nó nóng rồi thì các bạn hãy cho phần nếp vô. Nhớ là phải để ráo nước hãy cho vô nha, tại vì cái lượng này mình vậy là nó vừa. Rồi cũng xào đều lên nha. Xào nhanh lắm các bạn, xào sơ qua chút là nó rút hết nước cốt dừa liền. Cứ xào cho nó khô ráo giống như cái nếp trắng là được à. Phần chuối này mình ướp chút xíu là bắt đầu nó ra nước. Sẽ cắt ra nha. Một nửa là mình chẻ đôi, còn nửa thì để nguyên trái. Cái lòng đỏ trứng muối á, mình rửa cho nó sạch với rượu trắng. Sau đó thì mình hấp chín 5 phút. Một cái trứng thì có thể chia ra làm 3 miếng là nó vừa. Lá chuối á, thì mình xé ở đây 3 miếng dài 35cm ha. Lau chùi 2 mặt lá rồi các bạn phơi nắng hoặc là mình trụng qua nước nóng để cho lá nó dẻo hơn. 2 gang tay á. Còn này là cái miếng lá nằm ở trong, 25 đi, gang rưỡi. Mình có ở đây là 3 miếng lá nằm ở bên ngoài. Và 1 miếng nằm ở bên trong. 1 miếng nằm ở trong lót nó sẽ nghịch với 3 miếng còn lại. Rồi bây giờ sẽ gói cái bánh chuối trước nè. Cho nếp vô. Gói bánh này thì nó không khó. Các bạn chịu khó mình nhìn chút xíu là mình đã làm được cái bánh tét ngon nha. Cái đầu thì nó hơi xấu xấu một chút. Một cái bánh có thể 3 trái chuối hoặc là 4 trái chuối. Còn đây là cái nước rượu chuối nó ra nè. Rưới vô luôn cho nó thơm. Úp 2 cái đầu lại nè. Túm cho nó sát luôn. Rồi các bạn sẽ ốp nó vô. Ốp cái miếng lá đè sát tay. Túm 2 cái đầu để mình gói cái đầu. Quấn cái nòng ở trên đầu nó để cho nó chặt cái bánh. Nếu mà lá có dư thì cắt bớt cái phần đầu này đi. Rồi bây giờ mình sẽ túm nó nha. Nhớ là vừa túm các bạn vừa đè cái tay xuống nè. Thành 4 góc cho nó sát. Vậy cái bánh nó mới đẹp. Lót ở trên đầu cho nước nó đừng có bị nông vô. Rồi một cái miếng lá nhỏ là mình túm trên đầu. Túm chéo qua. Ai mà xem kênh của mình lâu thì biết cái cách mà mình chia sẻ bánh tét. Rất là đơn giản. Rồi buộc cọng thun cố định cái phần đầu này trước một cái. Cái đầu kia mình cũng làm tương tự luôn. Nếu mà có hơi thiếu nếp thì các bạn múc thêm chút xíu nếp cho cái phần chuối nó đừng có ló ra. Và mình cũng túm nó sát vô nha. Túm 4 góc để ra cái bánh nó mới đều. Còn các bạn túm mà không đều thì ra cái bánh nó sẽ không đẹp. Bánh mà mình làm bằng nếp xào thì nó dễ lắm, tại vì nó định hình. Còn gói nếp sống thì nó sẽ hơi bị chảy ra. Cũng túm 2 cái đầu lá. Mình có thể làm buộc dây bằng ni lông hoặc là buộc dây lạc. Tùy ý. Nhớ là cố định cọng thun trước. Vậy là xong cái bánh rồi đó.
Còn bánh nhân đậu xanh á, thì bây giờ mình sẽ làm phần nhân trước một cái nha, rồi một chút mới gói bánh thì cái nhân ở bên trong nó mới đều. Các bạn cứ dàn đậu xanh ra. Tùy theo á, mình làm cái bánh lớn hay nhỏ thì trong lúc làm muốn cho nó chính xác hơn, các bạn cũng có thể cân nhân mình chia đều ra. Rồi cái xóc cái trứng muối lên. Cho miếng thịt sắp trứng muối cho nó đều dài theo cái miếng thịt vậy nè, thì khi cắt ra cái khoanh bánh nào nó cũng có thịt và có trứng muối. Rồi bây giờ các bạn sẽ úp nó lại, túm phần nhân cho nó tròn luôn. Mình túm nó vô cái lăn lăn cái miếng lá cho nhân nó dẻ, hoặc là các bạn dùng cái màng bọc á, mình túm nó cũng dễ hơn. Rồi bây giờ gói bánh nha, cũng tương tự, 3 miếng lá ở bên ngoài, 1 miếng lá ở bên trong. Rồi múc phần nếp lá dứa mình cho vô. Cái màu vậy là nó vừa nè, mình có pha thêm bột ngọt á, nên là cái màu nó cũng đậm. Còn các bạn dùng lá dứa không thì nó sẽ hơi nhạt. Sẽ cho cái phần nhân vô. Rồi các bạn túm vô, nhớ là 2 cái mép lá này mình túm dứt khoát một lần thôi, đừng có bẻ ra bẻ vô, nó sẽ bị chảy nếp. Thì cái nhân nó không có đều ở giữa ha. Rồi cuộn nó lại cho nó sát tay nè. Bánh tét thì mình thấy làm không khó, có thể làm đón Tết, khỏi cần phải đi mua. Mà làm kiểu này nó lại nhanh nữa. Mình bỏ ra có 2 tiếng rưỡi đồng hồ đã có bánh tét ăn. Còn làm theo kiểu truyền thống thì khoảng 10 đến 12 tiếng mới có được đòn bánh tét chín ngon. Cũng làm tương tự luôn, mình cũng bịt 2 cái đầu. Làm xong rồi bây giờ mình bắt đầu buộc dây nha. Cái bánh đậu xanh và cái bánh chuối, hay là cái bánh đậu xanh thì nó lớn hơn. Cọng dây các bạn cứ cắt cho nó hơi dài dài đi, khoảng 4 mét đi, có dư thì mình cắt bỏ. Chứ đừng có cắt ngắn quá rồi lỡ giữa chừng nó hụt dây mất công mình phải nối nữa. Chốt cái mối ở trên hình chữ thập, buộc cố định, nhớ siết tay cho bánh nó dẻ hơn nha. Các bạn buộc dây gì cũng vậy, cũng phải nhớ siết tay mỗi cái nuột dây. Rồi bây giờ mình sẽ quấn nè, để cái tay, cái ngón tay để luồn cái cọng dây qua. Làm dây ni lông dễ lắm, còn làm dây lạc đó thì mỗi một nuột dây là một cọng dây. Cứ để cái ngón tay cái vậy nè, cái mình luồn cái cọng dây ra, mình gị nó siết cái tay, siết nó nha, nó mới dẻ. Các bạn không siết là ra cái bánh nó không dẻ, ăn nó không ngon đâu. Làm tương tự luôn. Làm xong rồi á, cái máu dây cuối cùng á, mình luồn lên trên này, mình buộc thắt gút lại để cho nó đừng có bị xúc. Khi mà mình nấu á, cái cọng dây nó sẽ định hình và cái bánh nó cũng đều hơn. Siết cho nó chặt vô. Vậy là xong rồi nè. Mình làm tổng cộng là được 9 đòn bánh đậu và 9 đòn bánh chuối. Hồi nãy là cứ làm đại không có cân á, cho nên là nó không có được đều. Nếu mà các bạn cân thì nó sẽ đều hơn. 9 đòn này tương đương á, mỗi một đòn khoảng 1,2 kg. Còn cái 9 đòn chuối á, thì tương đương khoảng 700 g. Rồi bây giờ các bạn sẽ đem bánh đi nấu. Mình sẽ nấu nó sẽ nhanh hơn là hấp, còn hấp thì tăng thêm nửa tiếng. Bắt sẵn nồi nước cho nó nóng sôi lên cái ha, mình thả thêm những cái lá chuối rụng vô. Rồi cái chất bánh vô. Cho bánh nó dựng đứng lên ha, thì các bạn nấu cái bánh của mình nó mới đều, đừng có để cho nó nằm. Nó nằm là cái bánh sẽ không đều, khi chín nó sẽ bị mớp, méo. Cho cái lá lên trên luôn, nhớ là phải nước nó ngập. Đậy nắp lại. Mình nấu cho nó sôi lên rồi tính thời gian ha, là 2 tiếng rưỡi đồng hồ là được. Mình khi mà nấu sôi rồi để ở mức lửa trung bình, không cần lửa lớn quá đâu. Mình nấu luôn bằng bếp ga. Nếu mà nấu nồi áp suất thì 1 tiếng đồng hồ là chín. Sau khi mà bánh nó đủ thời gian 2 tiếng rưỡi thì mình tắt bếp, rồi mình giữ ấm thêm vài tiếng nữa ha. Cái thời gian ở trong nồi nó sẽ giúp cho bánh nó nở thêm ra đó. Cái nồi bánh này là mình giữ ấm được thêm 4 tiếng đồng hồ nữa rồi. Bây giờ là vớt nó ra được rồi. Hồi cái bánh vẫn còn ấm ấm. Cái nồi nó lớn nên cái hơi ấm nó giữ được lâu lắm. Vớt lên hết luôn ha. Rồi cái bánh nó ú nu ú nần nó căng ra nhìn nó dễ thương quá chừng luôn á. Cầm cái đòn bánh xứng đáng quá chừng luôn. Nó no tròn.
sẽ xả lại với nước để rửa cái phần nước luộc bánh, thì bánh của mình để nó mới được lâu nha. Xả xong các bạn dựng đứng qua bên cái gỗ đi, cho nó dựng đứng lên, tại cái bánh còn ấm ấm nè. Dựng lên thì bánh nó mới đẹp. Để yên cho nó nguội. Bánh sau khi nguội vài tiếng thì mình ăn nó mới ngon. Chứ còn mà mới vớt ra nó còn ấm ấm thì nó sẽ hơi bị mềm, ăn không được ngon đâu. Bánh này là mình để nguội một đêm rồi đó. Rồi hôm qua làm xong vớt ra xả sạch là tới tối, cho nên là mình cứ để yên qua một đêm luôn. 2 đòn bánh chuối và bánh thịt nè. Bánh chuối thì nó nhỏ hơn, dễ phân biệt, còn bánh thịt thì mình làm nó tròn vo ú nu luôn á. Sẽ cắt cái đòn bánh chuối trước ha. Ăn chay á, thì thường sẽ làm bánh chuối cúng, còn ăn mặn thì làm bánh đậu xanh, nên là mình kết hợp luôn 2 loại, vừa có chay vừa có mặn. Đây là bánh thịt nè, cầm lên nó nặng chịu chịu luôn, ú nu ú nần à. Cắt ra sẵn rồi nè các bạn, nhìn cái khoanh bánh hấp dẫn quá chừng, màu xanh tự nhiên, kết hợp ở bên trong là phần nhân đậu xanh, thịt và trứng muối. Nhưng mình làm là nó hơi nhiều ha, chứ các bạn làm nếp nhiều ăn ngán lắm. Mình làm vừa nhân vừa nếp ăn nó mới ngon. Còn bánh chuối á là tôm mật luôn. Làm kiểu này bảo đảm các bạn ăn không hề thua kiểu truyền thống. Nhìn sơ qua là cứ nghĩ là bánh mình gói mà mình nấu 10 tiếng không á. Bánh chuối tôm mật đỏ ao, ngon quá chừng luôn. Ngọt đậm đà, nếp thì dẻo và béo nước cốt dừa. Bánh chuối là phải có nước cốt dừa, không có là nó sẽ không ngon. Còn riêng cái bánh đậu xanh, nếu các bạn không thích nước cốt dừa thì mình thay bằng nước lọc cũng được, rồi cái cho thêm một muỗng canh nước mỡ heo vô, thì bánh đậu xanh nó vẫn ngon nha. Làm bằng nước cốt dừa thì nó béo. Đây mình cắt ra cho các bạn xem nè. Nếp nhân rất là đều luôn, có trứng muối và thịt ba rọi bên trong, nhìn cái khoanh bánh nó sẽ hấp dẫn hơn. Làm ra 18 cái đòn bánh quá trời ưng ý luôn á. Mình làm 5 kg nếp thì ra được 18 đòn. Bánh này cũng lớn nha. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình nha. Và bấm vào góc trái video lựa chọn thêm sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.